Hi, xin chào các bạn. Lần đầu tiên thì cho dấu một cái sự được chúc cho các bạn có thật nhiều sức khỏe và thật nhiều niềm vui trong cuộc sống. Thì hôm nay mình xin được phép chia sẻ cho các bạn về toàn tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận. Đếm ngược đến ngày lễ Khánh Thành, mở tuyến dịp 30 tháng 4, lễ 1 tháng 5 này. Và mình đang di chuyển ở cuối tuyến của cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, và vị trí này chính là vị trí nhập làn của tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận để kết nối với tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận. Thì những ngày sắp tới, dịp lễ sắp tới thì người ta sẽ mở cái tuyến này để cho bà con chạy về Mỹ Thuận trên tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận trong thời gian sắp tới. Vị trí này chính là vị trí nhập làn nha các bạn. Thì vị trí nhập làn này thì hướng dẫn để mà nhập làn vào thì mình cũng không có nói tới nữa, vì lúc trước mình cũng đã làm vài clip để mà hướng dẫn các bạn về vấn đề mà nhập làn vào tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này rồi. Và video hôm nay là mình muốn chia sẻ các bạn về toàn tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận đó, và những cái vị trí mà mình muốn chia sẻ các bạn về người ta đang thi công ra sao, đặc biệt là các nút giao, nút giao Hân Cửu Nghĩa, rồi nút giao Cây Lậy ở Tân Hội, nút giao Cái Bè ở Mỹ Hội và nút giao An Thái Trung. Và những vị trí đó tiến độ ra sao và như thế nào thì video hôm nay thì mình đã quay trước đó là 3-4 ngày rồi nha các bạn, nên có thể là tiến độ hiện tại của hôm nay, chiều hôm nay thì đã thay đổi đôi chút rồi nha các bạn. Vị trí mà mình đang di chuyển qua đây chính là nút giao Hân Cửu Nghĩa. Có thể nói nút giao này theo mình được nhìn nhận là có thể là lớn nhất trong các nút giao ở khu vực của miền Tây Nam Bộ mình. Và hướng di chuyển này của mình là hướng di chuyển đổ về Mỹ Thuận nha các bạn. Để xem coi tình hình, coi diễn biến của tuyến cao tốc này như thế nào thì mời các bạn theo dõi tiếp theo trên video của mình. Có thể video của mình là không có mà bay hết toàn tuyến được, nhưng mà những vị trí quan trọng và những vị trí trọng điểm mình sẽ chia sẻ, và những vị trí nào mà đang thi công hay gì đó mình sẽ chia sẻ cụ thể cho các bạn. Và theo như thông tin mình tìm hiểu và được biết thì trong thời gian sắp tới là vào khoảng 29 tháng 4 2022 thì có thể sẽ đưa vào để thông xe tạm nha các bạn, trong 10 ngày. Đó, dự kiến là vậy, dự kiến là thông xe tạm trong 10 ngày, bắt đầu từ ngày 29 tháng 4 để cho bà con về quê ăn Tết bằng ô tô trên đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này, để giảm bớt lượng xe trên quốc lộ 1A nha các bạn. Đó, và nếu mà dự kiến thứ hai á, là sẽ bắt đầu từ vào 29 tháng 4 2022 sẽ đưa vào cho chạy miễn phí. Đó, cho chạy miễn phí sử dụng luôn đó. Và dự kiến là vào ngày 28 tháng 4 2022 sẽ làm lễ khánh thành nha các bạn. Đó là những thông tin mà mình tìm hiểu và biết được, thì mọi thứ đều trên hai cái chữ gọi là dự kiến, nên có thể là thay đổi bất cứ lúc nào trong vào những cái tình huống vào những thời gian cận kề sắp tới nha các bạn. Thì mà các bạn đón theo dõi tiếp theo, thì khi mà có những thông tin chính thức và như thế nào đó mình sẽ cập nhật cho các bạn xem. Thì các bạn thấy là vị trí này mình vừa qua khỏi cầu Kênh Năng đó, là cái cầu vượt trực tiếp trên tuyến chính ở trên tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này. Và các bạn thấy hai bên đó chính là đường gom của hai bên thì đang sắp sửa hoàn thiện đường gom của hai bên, hay còn gọi là đường Nguyễn Sinh nha các bạn. Đây chính là vị trí của nhà điều hành ở km 51+940 đó, nhà điều hành và trạm thu phí, trạm BOT ở đầu tuyến trên tuyến chính luôn nha các bạn. Bạn có thấy được ở phía nền bê tông xi măng đó, đó chính là vị trí nền mặt đường đã hoàn thiện rồi về cái nền mặt đường của trạm thu phí ở km đầu tuyến. Thì ở trạm thu phí km đầu tuyến km 51+940 này trên tuyến chính á, thì hiện tại đã hoàn thành nền mặt đường, thì các bạn cũng đã thấy rồi đó. Rồi các hạng mục như mái che nè, cabin sẽ hoàn thành trước ngày 29 tháng 4 và hoàn tất trạm thu phí cũng như nhà điều hành trước ngày 30 tháng 6. Thì còn vấn đề thu phí thì trước mắt thì vẫn còn đang đợi cái nhà điều hành ở trạm thu phí đầu tuyến này nha các bạn. Vì cái nhà điều hành ở trạm thu phí đầu tuyến này thì xây dựng sau cùng, cho nên là cái thời gian mà để xong hoàn thiện cái nhà điều hành trạm thu phí đầu tuyến này thì có thể là khoảng 30 tháng 6 đó. Cũng như là cái vấn đề mà đưa vào để mà thu phí chính thức cho tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này thì vẫn còn khá là nhiều khó khăn, bởi nhiều cái vấn đề nan giải mà ở trên người ta đang giải quyết, nên cũng có thể là khoảng
lối tháng 9 nha các bạn. Có thể là khoảng vào tháng 9, 2 tháng 9 thì sẽ cho thu phí. Đó là những dự kiến thôi, nhưng mà cũng có thể là sẽ thu phí sớm hơn, có thể là vào khoảng tháng 8, tháng 7 gì đó, và cũng có thể là vào tháng 9 2022 này mới đưa vào thu phí trên tuyến cao tốc Trung Lương Thuận này. Đó. Còn vấn đề mà chạy trong dịp lễ sắp tới 30 tháng 4 một năm này thì mình nghĩ là chắc cú là sẽ cho mở tuyến cho các bạn bà con có ô tô để về miền Tây trên tuyến cao tốc Trung Lương Thuận này trong dịp lễ này. Và như lúc nãy mình đã nhắc rồi đó, cũng đã nói rồi đó, thì dự kiến có thể là có hai phương án. Phương án thứ nhất là dự kiến là sẽ mở cái tuyến cao tốc Trung Lương Thuận này trong dịp lễ 30 tháng 4 một năm này trong 10 ngày đó. Và có thể là phương án thứ hai sẽ mở tuyến cao tốc Trung Lương Thuận này cho bắt đầu từ vào ngày lễ cho đến chạy xuyên suốt, và trong thời gian đó là chạy miễn phí đến khi mà thu phí đó. Thì có hai phương án đó. Các bạn cũng có thể thấy được tuyến cao tốc Trung Lương Thuận này và với nền mặt đường là 4 làn xe với chiều rộng mặt đường là 17 m và chiều rộng của 4 cái làn xe này là 16 m. Bên tay trái các bạn thấy đó chính là đường gom hay còn gọi là đường dân sinh đó, hay còn gọi là đường công vụ đó. Thì họ cũng đang cố gắng hoàn thành nha các bạn. Vẫn còn rất là nham nhở ở khu vực của đường gom lúc nãy. Thì vào cái ngày 20 tháng 4 2022 á, vừa rồi á, thì công ty cổ phần BOT Trung Lương Mỹ Thuận đã phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông, Sở Giao thông Vận tải, Công an tỉnh Tiền Giang và Công an huyện Cai Lậy tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận. Mục đích của cái việc này là để nâng cao cái kỹ năng về cái việc xử lý sự cố giao thông cho cán bộ, nhân viên đơn vị để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến đường cao tốc đặc biệt ở miền Tây này. Vì sao mình gọi là đặc biệt? Vì đây chính là tuyến đường cao tốc ở giai đoạn 1 này chỉ có 17 m đó. Và nền mặt đường xe chạy là 16 m với 4 làn xe thôi và không có làn dừng khẩn cấp. Đó, đặc biệt là như thế. Xa xa thì họ sẽ trang bị một cái điểm dừng khẩn cấp. Ở trên tuyến này thì có 6 cái vị trí, 6 vị trí là điểm dừng khẩn cấp nha các bạn. Cho nên cái vấn đề là nó đặc biệt như thế, nó khác với cái tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương. Và một số bạn cũng hỏi mình là cái đường gom hay còn gọi đường dân sinh bên dưới cặp theo cao tốc này có xuyên suốt, có thể di chuyển xuyên suốt từ nút giao Hân Cửu Nghĩa về đến Mỹ Thuận hay không, thì mình xin được phép trả lời cho các bạn là không nha. Thì nhiều bạn cũng đã hỏi mình nhiều câu hỏi này và mình cũng đã trả lời rất là nhiều lần rồi, nhưng hôm nay mình xin được phép để mà nói lại một lần nữa để cho các bạn biết được rằng đó, như trên livecam này các bạn cũng thể thấy được đó, đường gom ở hai bên đường cặp theo đường cao tốc này thì đến những khu vực, những cái đoạn mà kinh như thế này thì họ sẽ không có làm cầu vượt qua ở bên dưới đường gom nha các bạn. Ở những đoạn mà kinh lớn như thế này đó, ở những đoạn mà kinh nhỏ hay hoặc là những đoạn mà đường dân sinh bên dưới bắt buộc phải có cầu qua để cho họ có thể mà di chuyển qua quốc lộ 1A hay là như thế nào đó thì họ mới làm cái cầu qua nha các bạn. Và vị trí đó là cũng phải là nhờ dân, rất là nhiều khu vực dân cư cũng khá là đông, hoặc là cái đường kinh, chiều rộng của mặt kinh nó nhỏ cho nên người ta mới làm cầu thôi. Cho nên các bạn hết sức lưu ý. Cho nên là các bạn muốn di chuyển bằng theo đường gom này từ Hân Cửu Nghĩa về đến Mỹ Thuận thì không thể được nha các bạn. Đó, nên các bạn hết sức lưu ý về vấn đề này. Ở cái đoạn này thì các bạn thấy được đường gom ở hai bên thì đã hoàn thiện rồi đó, cũng như trên tuyến chính đã hoàn thiện. Thì mình xin được phép nói đôi chút tóm tắt về cái dự án cao tốc Trung Lương Thuận này. Thì dự án cao tốc Trung Lương Thuận này là dự án nằm trong cái thành phần cao tốc của dự án cao tốc Bắc Nam. Đó là một dự án cao tốc huyết mạch của dự án cao tốc Bắc Nam nha các bạn. Và nó nằm toàn bộ trên địa bàn của tỉnh Tiền Giang với tổng chiều dài của toàn tuyến là 51,1 km. Và nó bắt đầu từ nút giao Hân Cửu Nghĩa, chính là điểm cuối của cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, và kết thúc ở tại nút giao An Hải Trung, chính là điểm cuối của tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này, ở tại khu vực của An Hải Trung.
Thì vị trí đó thì sau này nó sẽ liên kết với đường dẫn lên cầu Mỹ Thuận 2. Thì đường dẫn cầu Mỹ Thuận 2 và cầu Mỹ Thuận 2 đang trong quá trình xây dựng, sắp tới này là sẽ vào 2023 sẽ hoàn thành. Nó sẽ tạo thành một cái mối liên kết liền lạc để mà kết nối với tuyến cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ để về Cần Thơ nha các bạn. Thì tuyến cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ thì cũng đang trong quá trình xây dựng, thì dự kiến là khoảng sang năm 2023 sẽ hoàn thiện và đưa vào sử dụng đó. Thì trở lại với tuyến cao tốc Trung Lương Thuận này thì với tổng mức đầu tư của tuyến cao tốc Trung Lương Thuận này là 12.668 tỷ đồng, thì đang trong quá trình để quyết toán lại cái ngân sách của cái số vốn này đó. Và được tập đoàn đã lãnh công trình này vào cuối năm 2019 cho đến thời điểm hiện tại 2022 này thì đã 3 năm hơn rồi, thì tuyến cao tốc này đã có hình hài sau rất là nhiều lần cái những nhà đầu tư đã lãnh để đã đấu thầu cái công trình này nhưng đã thất bại từ năm 2011 cho đến nay. Cách này là 10 năm trước, hơn 10 năm trước thì đã có nhiều cái công ty, nhiều cái nhà thầu đã lãnh công trình này nhưng mà đã thất bại nha các bạn. Thì đến tập đoàn Đèo Cả vào cuối năm 2019 đã lãnh công trình này và đã sắp đưa vào hoạt động chính thức nha các bạn. Thì các bạn cũng có thể thấy được đường gom cũng như là những vị trí bên dưới thì họ cũng đang cố gắng, nhà đầu tư cũng đang cố gắng hoàn thiện ở những đoạn ở bên dưới. Các bạn cũng thấy được ở bên tay trái mình đường gom á, bên tay trái hay còn gọi đường dân sinh bên tay trái mình á, thì một màu nhựa đen là bên cái đường gom bên đó thì họ mới vừa gưới nhựa xong á, cho nên là cái mặt đường vẫn còn rất là mới. Ở giai đoạn 1 này thì cái tuyến cao tốc Trung Lương Thuận này chỉ có nền mặt đường là 17m với 4 làn xe đó, và nền đường xe chạy thì chỉ là 16m nha các bạn. Cho nên các bạn hết sức lưu ý khi mà di chuyển vào bên trong cái tuyến đường cao tốc Trung Lương Thuận này, vì nó đặc biệt một chỗ là nó không có làn dừng khẩn cấp, cho nên là các bác tài đặc biệt lưu ý, nó không có giống với cái tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương. Cho nên việc di chuyển vào trong vị trí và cái đoạn cao tốc này thì phải hết sức là lưu ý và tuân thủ theo cái điều lực của quy định của tuyến này là giữ khoảng cách an toàn từ 50 km, từ 50m đổ đi đó. Cho nên là xa ở những vị trí người ta sẽ để những cái bảng giữ khoảng cách, và cũng như là từ 50 cho đến 110 đó là khoảng cách của mỗi cái vị trí của mỗi cái xe ô tô cách với nhau. Đây chính là một đoạn cầu khu vực Long Định nè, kênh Long Định nè. Rồi bây giờ thì mình tiếp tục di chuyển đến cái khu vực mới nha. Đây chính là khu vực của khu vực này, khu vực của Tân Hội, Cai Lậy, Tiền Giang nha các bạn. Thì đây chính là nút giao thứ hai. Nút giao này chính là nút giao Cai Lậy ở khu vực của Tân Hội, Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang. Bây giờ mình xem cái vị trí này họ thi công đến đâu nha các bạn. Thì các bạn cũng có thể thấy được bên tay trái mình á, cái hướng về Mỹ Thuận á, bên tay trái mình nha, bên tay trái mình thì bên dưới là cái khoảng hàng rào và cái khoảng cách với hộ lan nó còn khá rộng. Cái khoảng đó là chính là khoảng giải phóng mặt bằng trước để chuẩn bị cho giai đoạn 2 nha các bạn. Thì nhiều bạn cũng hỏi mình giai đoạn 2 khi nào sẽ tiến hành để thi công đó, thì có thể nói là không có biết trước được, cũng như là hiện tại thì cái giai đoạn 1 này cũng sắp sửa đưa vào sử dụng thôi, cho nên giai đoạn 2 này còn rất là lâu lắm mới tiến hành để mà xây dựng cái giai đoạn 2 để cho hoàn thiện cái nền mặt đường với 6 làn nha các bạn. Và chưa có thông tin chính thức nào nói về cái giai đoạn 2, cho nên là khi nào cái tuyến cao tốc Trung Lương Thuận này ở giai đoạn 1 này thì nó hoàn vốn, và khi mà cái tuyến cao tốc Trung Lương Thuận này nó đạt đỉnh điểm kẹt xe và lưu lượng xe rất là cao thì người ta mới tính tới cái việc mà đề cập cũng như là xét duyệt cho cái vấn đề mà giai đoạn 2.
để lên thành 6 làn xe nha các bạn. Và các bạn cũng có thể thấy được phía trước đó chính là cái nút giao Cai Lậy ở khu vực Tân Hội, Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang. Thì nút giao này để giúp các phương tiện có thể mà ra quốc lộ 1A đó, ra quốc lộ 1A để mà kết nối với khu vực của Nhị Quý ở ngoài Cai Lậy á, ở ngoài quốc lộ 1A để vào bên trong cái tuyến cao tốc này, hoặc là các phương tiện có thể mà từ ở bên trong khu vực của cao tốc này để mà ra ngoài quốc lộ 1A. Thì từ cái nút giao này cho đến ra ngoài khu vực của cái quốc lộ 1A thì khoảng 2 km nha các bạn, về cái đoạn đường dẫn từ nút giao này ra quốc lộ 1A. Và về các hướng đi thì các bạn nhìn trên bản đồ và các bạn nhìn trên cái Leica mình đang quay thì các bạn cũng có thể thấy được và hình dung được các hướng đi rồi, đúng không nào? Đó, thì nó sẽ có những cái nhánh ra vào đó. Và cái nút giao này có hình loa kèn đó. Cái nút giao hình loa kèn này là một cái nút giao rất là phổ biến ở những cái con đường ở Việt Nam mình rất là nhiều. Đó thì các bạn cũng có thể thấy được trên cái nền mặt đường của cầu vượt, lúc trước thì chưa có hãm nhựa đúng không? Thì hôm nay các bạn thấy được một cái màu đen trên nền mặt đường. Đó thì họ đã hoàn tất cái khu vực của nút giao Cai Lậy này rồi. Hướng mình đang bay chính là hướng đổ về Mỹ Thuận nha các bạn. Xin lưu ý thì clip này mình di chuyển hướng về Mỹ Thuận. Thì mình xin được phép chia sẻ và nói sơ về cái tiến độ hiện tại. Thì hiện tại tiến độ có đạt được 97,5% trên toàn tuyến nha các bạn. Cụ thể thì hạng mục nền mặt đường trên tuyến chính và 46 cầu trên tuyến chính, tuyến nhánh và cầu hồ các nút giao liên thông đã hoàn thành. Riêng thì 7 cầu vượt đã hoàn thành 5 cầu, còn lại thì 2 cầu đang cố gắng hoàn thiện trong ít ngày sắp tới. Còn cầu đi bộ là cầu Bà Bóng á, thì tại Tân Bình, Cai Lậy thì vẫn đang thi công. Thì những clip trước mình đã chia sẻ các bạn về cái cầu đi bộ, có thể nói là một cái cầu đặc biệt và cầu duy nhất, cầu đi bộ duy nhất đi qua tuyến cao tốc Trung Lương Thuận này. Đó, thì hy vọng là cầu đi bộ này có thể hoàn thành và xong kịp vào ngày 30 tháng 4 sắp tới nha các bạn. Và cũng đang trong quá trình thi công các rãnh thoát nước. Trong những clip vừa rồi thì mình có chia sẻ trên các kênh thì các bạn cũng có thể thấy được họ đang thi công cái rãnh thoát nước cặp theo cái hộ lan á. Thì nghĩ là 3-4 hôm vừa rồi thì chắc lẽ cũng đã hoàn thành xong những cái rãnh thoát nước đó rồi. Và an toàn giao thông trên tuyến chính về đèn chiếu sáng, hệ thống giao thông thông minh, ITS cũng đã hoàn thành. Và mấy ngày vừa qua thì công nhân cũng đã lắp xong cái hệ thống cáp quang và đang trong thời gian là set up để kết nối với camera an toàn giao thông và hệ thống nha các bạn. Thì đây chính là một trong các nút giao nè. Đây chính là nút giao Cái Bè nha các bạn, ở khu vực của Mỹ Hội, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang. Thì vô video này thì mình để có thể có được video mà quay được hết khu vực của trên toàn tuyến của cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, cho nên là phải mất khá nhiều thời gian. Đó, phải mất 3-4 hôm mới hoàn thiện được cái quay hết toàn bộ cái khu vực này. Cho nên là cái việc mà hãm nhựa này thì đã cách nay 3-4 ngày trước rồi các bạn. Các bạn cũng có thể thấy được cái việc hãm nhựa trên cái nền mặt cầu đó, trên mặt cầu, nền mặt cầu cầu vượt của cái nút giao Cái Bè này. Giờ thì mình sẽ đảo trở lại cho các bạn xem ở bên dưới cái khu vực của cái nút giao Cái Bè này họ đang thi công như thế nào. Đó, bên dưới đó chính là đường gom hay gọi là đường dân sinh cặp theo cái cầu vượt, cặp theo cao tốc. Đoạn này thì tương đối là đường gom thi công chậm hơn so với những khu vực khác, và cũng rất là mong cái những đoạn đường gom và những hạng mục phụ này sẽ cố gắng hoàn thành và xong hoàn chỉnh trong ngày 29 tháng 4 sắp tới.
Thì các bạn biết rồi đó, thì khi mà hãm nhựa xong trên mặt đường thì họ còn phải những cái công việc hạng mục phụ, như chẳng hạn như là lắp giải phân cách đó, rồi vẽ vạch kẻ đường, rồi cũng như là thi công cái khe co giãn, lắp những khe co giãn trên mặt cầu nha các bạn, ở những cái đoạn cầu đó. Những hạng mục phụ mà mình vừa kể ra đó thì sẽ cố gắng hoàn thiện. Như các bạn thấy ở khu vực ở mố cầu đó, cái khu vực chân cầu vượt đó, thì họ sẽ phải thi công về lắp những cái ốp máy tali cạnh theo những cái lề của cái mố cầu đó, nhìn rất là đẹp luôn. Vì cái nút giao này đó, một cái hình lo kèn rất là gõ mắt luôn, các bạn thấy được. Và ở vị trí trên cầu vượt này đổ ra theo cái hướng về bên phía trước màn hình đó, đó chính là cái đoạn đường dẫn để nối ra quốc lộ 1A nha các bạn, ở khu vực của Cái Bè nha các bạn. Thì cái đoạn đường dẫn này nó sẽ nối với cái đường DH71 đó, hay còn gọi là lộ bót 23 ngày xưa đó. Thì cái vị trí đó thì mình sẽ chia sẻ sau, mình có chia sẻ về cái đoạn đường dẫn đó cho các bạn về những cái clip trước rồi, các bạn cũng có thể thấy được, hình dung rồi được đúng không nào. Và cái đoạn đường dẫn từ nút giao này ra tới ngoài khu vực của quốc lộ A đó, thì có chiều dài là 3,15 km nha các bạn. Đó, còn cái vị trí mố cầu ngay cái đoạn mà tiếp giáp với cái chân cầu á, trên cầu vượt á, thì người ta cũng sẽ cố gắng hoàn thiện trong thời gian ngắn sắp tới. Thì chỉ còn ít hôm nữa thôi, vào ngày 28 tháng 4 này, dự kiến vào ngày 28 tháng 4 này 2022 này sẽ làm lễ khánh thành nha các bạn. Đó là một cái ngày đặc biệt của tuyến cao tốc Trung Lương Thuận này, là một tuyến cao tốc đặc biệt ở miền Tây mình. Một cái nút giao rất là chill. Nếu mà khi mà hoàn thành cái nút giao này và lắp những cái trang trí ở bên dưới cái vòng xây của cái cầu vượt này, có thể nói là rất là đẹp luôn. Thì sau này thì họ sẽ lắp trang trí những cái biểu tượng ở ngay cái vòng xây của cái nút giao này nha các bạn, về những cái đặc sản, những cái đặc trưng của những cái đặc trưng của khu vực vùng miền nha các bạn. Bên dưới thì họ đang set up những cái camera đặt trên cặp heo cao tốc đó. Và đây, khu vực này chính là khu vực sắp tới nữa, là khu vực của điểm cuối của cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, đó chính là nút giao An Hải Trung, ở khu vực của An Hải Trung, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang nha các bạn. Bên trên đó chính là cầu vượt dành cho quốc lộ 30 để cho các phương tiện để mà ra vào kết nối với quốc lộ 1A và thành phố Sa Đéc, Cao Lãnh nha các bạn. Ở phía trước chính là điểm cuối của cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận nha các bạn. Như các bạn cũng đã thấy, nó ở khu vực này là một cái nút giao nhưng mà chưa có hoàn thiện nha các bạn, vì nó chia ra làm phân nửa 2 nhánh đường. Nếu mà khi hoàn thiện cái đường dẫn lên cầu Mỹ Thuận 2 thì họ sẽ mở tuyến. Hiện tại thì họ sẽ đóng lại, chỉ là cho 2 cái làn đường thôi, một cái lối ra khi mà kết thúc cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận và một lối vào cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận nha các bạn. Phía trước đó chính là cái đường dẫn đó để mà kết nối với cầu Mỹ Thuận 2 đang trong quá trình xây dựng. Về cái vấn đề mà cầu Mỹ Thuận 2 thì mình sẽ chia sẻ với các bạn ở những clip sau, cho nên các bạn hãy đợi mình ở những clip sau. Mình sẽ chia sẻ về cái đoạn đường dẫn cũng như là về cái vấn đề thi công cầu Mỹ Thuận 2. Đây mình đang di chuyển theo cái lối ra khi kết thúc cao tốc để mà các bạn về ra quốc lộ A lên cầu Mỹ Thuận, hoặc là các bạn vào bên trong đường quốc lộ 30 để mà về Cao Lãnh, thành phố Sa Đéc, vân vân, để cho các bạn xem rõ được cái khu vực của trạm thu phí lối ra này nha. Đó, trạm thu phí lối ra thì đã hoàn thiện nha các bạn, về cái làn đường, nền đường cũng như là mái che cabin đã lắp đầy đủ ở bên dưới. Họ đang cố gắng thi công những cái hạng mục phụ cặp theo cái lề của cái nền trạm thu phí nha các bạn. Đây chính là cái lối ra nè, trạm thu phí lối ra của nút giao An Hải Trung. Thì hiện tại thì các trạm thu phí đã cơ bản kết nối
được với mặt đường nha các bạn. Đang thi công đảo phân làng và cố gắng hoàn thiện các nhà điều hành tại các trạm thu phí. Trong đó thì các trạm thu phí tại Cai Lậy, Cái Bè và An Thái Trung đã hoàn thành phần xây dựng trạm và nhà điều hành và đang cố gắng hoàn thiện để ít ngày tới sẽ đấu nối với hệ thống cáp quang nha các bạn. Chỉ có một cái vướng mắc đó là chính là vướng mắc của trạm thu phí và nhà điều hành ở km 51+940, đó chính là trạm thu phí nhà điều hành đầu tuyến nha các bạn. Vướng mắc là vướng mắc ở chỗ đó. Và cũng như ở một cái vướng mắc nữa, khi mà cái vấn đề thu phí cũng vẫn còn là cái vấn đề nan giải. Bây giờ trước mắt thì mình cứ việc xem cái tiến độ hiện tại ở những khu vực mình đang chia sẻ thôi. Còn đây chính là cái lối vào đó, các bạn thấy bên tay trái mình đó, lối vào của tuyến cao tốc Trung Lương Thuận ở khu vực An Thái Trung. Và cặp theo cái lối vào đó, thì cũng có một đường gom cho người dân ở khu vực xung quanh đó. Thì đường gom cũng đang trong quá trình xây dựng, cũng đã cố gắng hoàn thành trong thời gian sắp tới. Và bây giờ thì mời các bạn chuẩn bị xem cái nhà điều hành đó. Nhà điều hành là bên lối vào nha các bạn, cũng như trạm thu phí ở khu vực của An Thái Trung này nó ra sao và như thế nào, đã hoàn thiện hay chưa. Đây, và như các bạn cũng có thể thấy được, đây chính là khu vực của trạm thu phí và nhà điều hành. Hiện tại thì họ đang cố gắng hoàn thiện cái những hạng mục phụ của nhà điều hành như là mặt đường nè, đó, nền nhà, sàn nhà. Thì cái trạm thu phí cũng đã hoàn thiện về cái mái che cũng như lắp cabin ok rồi đó. Đây chính là cái đường lối để mà các phương tiện ra vào với thành phố Cao Lãnh, thành phố Sa Đéc bằng đường quốc lộ 30 nha các bạn. Và mình sẽ review qua bên ngoài. Khu vực ở bên ngoài đó chính là quốc lộ 1A. Ngay tại khu vực đó người ta gọi là ngã ba An Thái Trung. Thì khu vực đó có thể nói là điểm đen trong ít ngày sắp tới nha các bạn. Thì vừa rồi đợt Tết Nguyên đán vừa rồi á, thì vị trí của ngã ba An Thái Trung này là một cái điểm đen hết sức là gây cấn vì vấn đề kẹt xe nha các bạn. Cho nên là vào ngày 30 tháng 4 sắp tới thì vị trí ngã ba An Thái Trung cũng sẽ là vị trí nan giải và vẫn chưa có thể giải quyết được, khi mà cái chỉ khi mà cái đường dẫn lên cầu Mỹ Thuận 2 và cầu Mỹ Thuận 2 hoàn thiện, cũng như tuyến cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ hoàn thiện thì mới có thể mà giải quyết được cái vấn đề nan giải ở khu vực của ngã ba An Thái Trung đó. Rồi đây chính là cái hướng lối vào cho các phương tiện để mà vào cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận để mà về Trung Lương hoặc là lên thành phố Hồ Chí Minh nha các bạn. Đây chính là lối vào đó. Các bạn nhìn từ xa có thể thấy được cái trạm thu phí cũng như bên trong đó chính là nhà điều hành đó, của An Thái Trung. Video hôm nay thì các bạn cũng có thể hình dung cũng như là khái quát được hết toàn bộ cái tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này đó. Mình chia sẻ tóm tắt đó và khái quát nhất về những cái vị trí trọng điểm, những vị trí quan trọng mà các bạn nắm được ở trên tuyến cao tốc Trung Lương Thuận này, và cũng như là những thông tin và những dự kiến sắp tới để cho các bạn có thể biết được sắp tới thì họ sẽ giải quyết như thế nào, để trong quá trình mà bà con nghỉ lễ sắp tới thì mình sẽ cố gắng cập nhật thường xuyên. Và trong những ít ngày sắp tới thì sẽ có những thông tin chính thức về các vấn đề như là giải quyết về cái có mở tuyến cho cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này hay không, và cũng như là sẽ chia sẻ các bạn về cái ngày lễ Khánh Thành. Nếu mà mình có thể mà có thời gian mình sẽ chia sẻ về ngày lễ Khánh Thành cho các bạn xem. Thì cảm ơn các bạn đã xem video này, nhớ bấm like trên video này và đăng ký kênh, nhớ và sau cùng là bật cái chuông để khi mà có những cái video mới trên kênh mình thì các bạn sẽ nhận được thông báo và vào xem ngay lập tức nha các bạn. Rất cảm ơn các bạn đã xem video.